3 ngày trước. Giúp chúng tôi với. Giúp chúng tôi với. Tiểu thư. Tiểu thư. Làm ơn giúp chúng tôi với. Này anh làm gì thế? Tiểu thư. Mau cút ra ngoài. Phòng này bây giờ là của chúng tôi. Nơi này chúng tôi đã đặt trước. Dựa vào đâu mà nhường lại cho anh? Cô có biết tôi là ai không? Tôi không quan tâm mấy người là ai. Xin đừng làm phiền tôi. Và anh Thành đang dùng bữa. Tôi còn tưởng là ai chứ. Hóa ra là đại tiểu thư của Yến gia. Không ngờ Yến gia lại tìm đâu được một tên nông dân quê mùa để bầu bạn. Anh. Hay là như này. Đại tiểu thư Yến gia, chỉ cần tối nay cô phục vụ tôi thật tốt, tôi sẽ cân nhắc việc giúp đỡ Yến gia. Đồ vô liêm sỉ. Có thể nhận được sự ưu ái của Kim thiếu gia đã là phúc của cô rồi. Ông nội của cô sắp trầu trời rồi. Sao còn kiêu ngạo như vậy? Để cô ngủ với tôi một đêm là tôi đã cho cô một cơ hội. Tôi cho cô thể diện mà cô không cần sao? Nếu dám động đến cô ấy, tôi sẽ khiến anh không thể làm đàn ông. Diệp Thành à? Cô quen tên này à? Kim thiếu gia, người này sao có thể bằng anh được? Hắn ta là bạn học thời cấp 3 của tôi, chỉ là một con cóc muốn ăn thịt thiên nga thôi. Tôi đã nói rồi, cả Yến Kinh này ai dám không nghe lời tôi. Hóa ra chỉ là một con cóc ghẻ chưa từng thấy thế giới. Này Diệp Thành, sao đã qua nhiều năm rồi anh vẫn không buông tha cho tôi vậy? Cứ bám theo như âm hồn. Yến gia sắp phá sản rồi. Diệp Thành, không phải là anh vay tiền mời cô Yến cùng anh diễn một vở kịch tán ra bại sản. Người yêu tôi để cô Phó Hồng Nhan chê cười rồi. Anh Thành à, anh đang nói gì vậy? Thật là mỉa mai. Đường đường Yến gia tiểu thư lại giao du với một tên thấp kém như vậy. Cô Yến à, nếu thiếu tiền cô cứ nói với tôi nhé. Anh ta đưa cô bao nhiêu, tôi sẽ cho cô gấp 10 lần. Kim thiếu gia, anh ổn chứ? Nói thêm nửa câu nữa, tôi sẽ cho anh không thể làm đàn ông được nữa. Thảo nào kiêu ngạo như vậy. Hóa ra là có võ. Anh dám đánh Kim thiếu gia sao? Anh chán sống rồi à? Chuyện nhỏ ấy mà, tôi muốn đánh thì đánh. Đồ ngu dốt. Ở Yến Kinh này, anh ấy không chỉ là đại thiếu gia của Kim gia, mà còn là thành viên mới của đội đặc chiến Thanh Long. Chỉ một cái phẩy tay có thể khiến cả nhà anh sống không bằng chết. Chỉ với hai thế lực này mà cũng muốn đụng tôi sao? Thật sự là cái thứ điếc không sợ súng. Anh tưởng nhà hàng Thanh Long là nơi người bẩn thỉu như anh có thể đến sao? Tôi muốn biết là ai dám làm loạn ở đây. Giám đốc Vương, nhà hàng Thanh Long này từ khi nào lại xuống cấp như vậy? Đến con chó hoang cũng có thể đến. Đây không phải là Kim thiếu gia, thành viên mới của đội đặc chiến Thanh Long sao? Sau này chúng ta là người một nhà, mong anh sẽ giúp đỡ chúng tôi. Út, ai là người nhà với anh? Tôi bị người ta leo lên đầu đây này. Cái gì chứ? Là ai dám vanh váo với Kim thiếu gia? Là ai? Kéo tên đó lại đây. Giám đốc Vương, người này là do tiểu thư Yến gia đưa đến. Yến gia sao? Yến gia cái gì chứ? Ông nội cô sắp đi rồi, sắp không còn quyền lực nữa. Giám đốc Vương, Yến gia chúng tôi chỉ tạm thời gặp chút khó khăn. Anh nói thế có quá đáng không? 10 năm 10 năm này Yến gia cô còn không tiêu nổi 100 triệu cho nhà hàng Thanh Long. Sau này trong danh sách khách quý của nhà hàng Thanh Long chúng tôi sẽ không còn tên của Yến gia nữa. Khi nhà hàng Thanh Long của anh mới thành lập, Yến gia chúng tôi đã giúp các anh không ít. Sao bây giờ lại thừa nước đục thả câu? Vậy thì sao? Ăn một quả khế, trả một cục vàng. Mỗi nguyên tắc này mà anh cũng không nhớ. Anh không xứng để lên mặt dạy đời tôi. Được rồi, thật là vừa mới làm ăn lên đã vội quên ơn người giúp đỡ sao? Bao nhiêu năm nay không ai dám hành động lỗ mãng ở nhà hàng Thanh Long này. Xem ra là anh đã sớm quên quyền thế của Thanh Long ta rồi. Đợi tứ đại chiến thần đến, anh sẽ không còn cơ hội sống đâu. Kim thiếu gia, buông ra. Anh dám làm loạn à? Tứ đại chiến thần nhất định sẽ phanh thây anh ra thành trăm mảnh. Đừng nói đến tứ đại chiến thần, dù họ dẫn cả một đội quân đến thì cũng phải cúi đầu trước tôi. Thả người ra, nếu không
sẽ giết không tha. Anh chán sống rồi. Người đẹp à, vẫn chưa biết ai đúng ai sai mà cô đã ra tay với tôi, thống đốc của các người. Dạy cô hành sự như vậy sao? Anh là cái thá gì? Anh không có tuổi để hỏi tôi. Rút kiếm. Vì sao anh biết thuật kiếm ngũ hành? Thân phận của anh là gì? Cô không đủ tư cách để biết tôi là ai. Nhưng kiếm thuật ngũ hành này, hồi 5 tuổi, tôi đã luyện được. Không thể nào. Thủ lĩnh Ngọc Thiên, tôi nghe nói gần đây có một nhóm tà tu đông doanh đến lãnh thổ của ta, đe dọa đến an nguy của Long Quốc. Có khi nào là... Tên chết tiệt này, không biết anh tu luyện gì mà mạnh lên như thế, hóa ra là tà tu, bán nước cầu vinh, cõng rắn cắn gà nhà. Để đạt được công danh, thủ lĩnh Ngọc Thiên, hãy nhanh thông báo cho tứ đại chiến thần đến tiêu diệt tên phế vật này, tránh để hắn gây tai họa. Vốn dĩ muốn tha cho cái mạng chó của anh, nhưng bây giờ thì anh không còn cơ hội nữa. Đồ xấu xa, anh muốn hại người của tôi sao? Kiếm pháp ngũ hành, băng quyền. Có vẻ như lão già Gia Cát rất coi trọng cô. Anh rốt cuộc là ai? Tôi đã nói rồi, tôi là ai? Cô không xứng để biết. Tôi thừa nhận tôi không phải đối thủ của anh. Chờ thống đốc đại nhân đến, sẽ bắt sống anh. Ồ, vậy cô cứ xem hắn có dám hay không. Ai dám làm chuyện bậy ở nhà hàng Thanh Long của ta. Thống đốc đã đến, để xem anh còn vanh váo được bao lâu. Thống đốc đến, để tôi xem anh sẽ thế nào. Tham kiến thống đốc đại nhân. Đứng lên hết đi. Ngọc Thiên, chuyện gì vậy? Đại nhân, người này có thể là tà tu đông doanh. Hả? Người này không đơn giản. Nếu thật sự là tà tu, vậy chính hắn có thể kích động lão già đó. Tôi vừa mới tỉ thí với hắn, Long Bảo kiếm ngài ban cho tôi bị hắn đánh gãy rồi. Người có võ công như vậy không chỉ là người tà môn mà nội lực cũng thâm sâu khó dò. Thống đốc đại nhân, tên xấu xa phản quốc mưu danh như hắn còn nói, ngay cả khi ngài đến cũng phải cúi đầu trước hắn. Thật là một kẻ kiêu ngạo. Một tên giặc lùn ở Long Quốc của ta lại dám hỗn láo như vậy. Tên chó nhà ngươi, không phải lúc nãy mạnh miệng lắm sao? Bây giờ ngài thống đốc đang ở đây, anh còn dám mạnh miệng nữa không? Có thống đốc đại nhân ở đây, bây giờ một cơ hội nhỏ nhoi anh cũng không có đâu. Lão già Gia Cát này rốt cuộc làm cái quái gì vậy? Đã đào tạo nhiều nữ quân, còn giao chức thống đốc đội đặc chiến Thanh Long cho một tên kém cỏi như vậy. Lần sau gặp lại hắn, xem hắn ta giải thích thế nào. Diệp Thành, dù sao thì cậu cũng sẽ không thấy mặt trời ngày mai đâu. Chi bằng anh liếm sạch giày tôi đi, thì tôi sẽ bố thí cho anh một cơ hội được gần tôi, bớt dùng thủ đoạn để hạ nhục người khác đi. Cô có biết thân phận của anh Thành, nhưng mà cô Yến này, tôi khuyên cô nên biết điều một chút. Nếu cô muốn mang tội thông đồng cấu kết với tên vô lại này, thì sau hôm nay Yến gia sẽ không còn tồn tại nữa. Từ trước đến nay tôi chưa bao giờ nhìn nhầm người. Việc các anh ở đây xỉ vả anh Thành, ngày hôm nay nhất định sẽ khiến các anh phải hối hận suốt đời. Còn tiện tỳ kia, cô dám chõ móm vào lúc Kim thiếu gia nói chuyện sao? Cô thử nói thêm một câu nữa xem. Kim thiếu gia, ta hung dữ với tôi. Đại tiểu thư Yến, cô bây giờ còn khó giữ cái mạng của mình mà còn dám khoác lác. Bây giờ tôi cho cô một cơ hội, phục vụ tôi cho tốt. Tôi nhịn anh lâu lắm rồi đấy. 1 phút. Anh có ý gì? Gọi điện thoại cho lão già Gia Cát, bảo ông ta phải đến gặp tôi trong vòng 1 phút, nếu không thì tự chịu hậu quả. Lão già Gia Cát Thanh Sơn. Sao anh biết tên sư phụ tôi? Anh gọi đi rồi biết. Nhóc con, đã dặn con nếu không có gì thì đừng làm phiền ta rồi. Sư phụ, ở đây có một người, hắn nói trong vòng 1 phút sư phụ phải đến gặp hắn, nếu không phải tự chịu hậu quả. Thú vị đấy. Tôi sẽ đợi xem. 1 phút nữa anh có thể giở trò gì? Thống đốc đại nhân, ngài không được tha cho hắn. Dám đánh Kim thiếu gia, còn dám ở đây khoác lác, quân ăn hại không có nổi cái điện thoại. Đừng tưởng rằng luyện được tà thuật là có thể chen chân vào giới thượng lưu. Tôi khinh người vô dụng như anh, mãi mãi không thoát được kiếp tôm tép bủn xỉn. Để tôi xem là ai muốn gặp tôi. Bái kiến giáo quan, bái kiến tổng giáo quan. Lão già Gia Cát. Lão già kia, nếu ông dám chạy, tôi sẽ đến Thanh Long Điện cắt hết râu của ông. Gia Cát Thanh Sơn, bái kiến Diệp Đế sư. Sư phụ, người còn ngơ ra đó làm gì? Đừng để ông già này đánh con. Còn không mau bái kiến Diệp Đế sư. Diệp Đế sư, sao lần này quay về anh không nói với tôi một tiếng, để tôi chuẩn bị đón ngài từ xa đến? Lão già Gia Cát, nhà hàng tệ hại này của ông còn muốn bắt tôi làm chó canh cửa. Không chỉ vậy, tên lính mới của ông, hắn còn dọa tiêu diệt cả nhà tôi. Diệp Đế sư, chờ tôi xử lý chuyện này xong, nhất định sẽ thỉnh tội với ngài. Hôm nay tôi có việc bận, ông tự xử lý đi.
Vâng. Bao giờ về tôi sẽ tính sổ với ông. Vâng. Thằng danh con, hai người suýt chút nữa đã làm mất cái mạng già này của ta rồi. Sư phụ, rốt cuộc hắn là ai? Sao người lại hành động như vậy? Nếu không nhờ đế sư thủ hạ lưu tình thì cậu đã thành phế nhân rồi. Hắn ta, ngày ấy chỉ đơn thuần chỉ điểm cho ta một vài điều, đã giúp ta có được thành tựu như hôm nay. Mà những điều ta học được cũng chỉ như hạt cát giữa sa mạc mà thôi. Ngài ấy là sự tồn tại được mọi người tôn kính ở giới cổ thuật. Còn nhớ lúc trước, lúc tứ đại chiến thần trở về trong cảnh thất bại thảm hại không? Chẳng lẽ đúng vậy, tứ đại chiến thần liên thủ tấn công, mà đế sư chỉ dùng một chiêu đã khiến bọn họ trọng thương. Cho dù ta và tứ đại chiến thần cùng nhau kết hợp, cũng không thể đánh bại được nửa chiêu thức của đế sư. Đây, đám danh con tụi bay còn không chịu cút đi nhận hình phạt. Kim Hào Kiệt, giám đốc Vương, hai người không tuân theo cung quy. Để ngăn chặn các người làm điều ác trong tương lai, tội chết có thể miễn, nhưng tội sống không thể tha. Trước tiên cắt bỏ kinh mạch, bẻ gãy xương cốt, đuổi khỏi Thanh Long Điện. Lão già này bên trong không sao đâu, chuyện vừa rồi làm cô sợ rồi. Chúng ta đi thôi. Được. Chị ơi, tài xế như anh còn ở đây làm gì? Em nói gì cơ? Đây là bạn trai của chị. Chị chỉ đùa thôi. Thành công, đây là Diệp Thành. Đây là thần y chị mời tới để chữa bệnh cho ông nội, có thể được chị tôi xem trọng. Là vinh dự của anh rồi đó. Xin chào, tôi là Yến Thành Công. Xin chào. Thằng ngốc này không cảm thấy đau sao? Bình thường mình dùng lực như vậy, người khác đã sớm quỳ xuống xin tha. Sao cậu ta không có phản ứng? Cậu em, vừa mới gặp mặt, cậu đã khó chịu với tôi như vậy, có phải là không lịch sự lắm không? Chút mánh khóe vặt vãnh này mà cũng dám bày ra trước mặt tôi. Tên đáng ghét, đừng tưởng được chị gái tôi nâng đỡ thì anh không biết kiêng nể ai. Yến gia chúng tôi không dễ chọc đâu. Thành Công, im miệng. Anh Diệp được chị mời đến để khám bệnh cho ông nội, nếu em dám làm khó anh ấy, chị sẽ kêu ông nội khóa thẻ đen của em. Chị, sao chị khôn nhà dại trợ thế? Im mồm. Nếu tôi là người bình thường, chút mánh khóe vừa rồi cũng đủ cắt đứt bàn tay tôi, khiến tôi tàn tật suốt đời. Nể mặt Nhã Thanh, tôi sẽ tha cho cậu lần này, nếu có lần sau đừng trách tôi vô tình. Anh Diệp à, anh đừng so đo với cậu ấy, anh nhanh xem bệnh giúp ông nội tôi đi. Anh hãy đợi đấy. Yến Kinh này không chấp nhận sự tồn tại của anh. Tạm thời cứ để hắn ta sống thêm vài ngày. Cha, chị Nhã Thanh về rồi. Này, vị này là chú hai. Đây là Diệp Thành, là người con mời tới để chữa bệnh cho ông nội. Thật là vớ vẩn, trẻ tuổi như vậy có thể chữa được bệnh gì chứ? Cô tưởng việc khám bệnh cho ông nội là trò đùa sao? Dì hai, y thuật của anh ấy rất đỉnh. Trước đây ở Bình Giang anh ấy đã cứu con. Là cậu ta sao? Được rồi, cậu đừng gây thêm phiền phức ở đây nữa. Nhưng, được rồi, các cậu ra ngoài hết đi. Hãy để Hoa thần y chữa bệnh cho ông nội. Có chuyện gì thì nói sau đi. Bát thuốc trong tay thần y không chỉ không cứu được ông cụ, mà còn hại ông hơn. Nhảm nhí. Anh có biết Hoa thần y là ai không? Yến Nhã Thanh, cô muốn hại chết ông nội cô sao? Là ai đang vu khống con gái tôi? Ba, đây chính là Diệp Thành, người đã cứu con ở Bình Giang. Con tin anh ấy nhất định có thể chữa khỏi cho ông nội. Cậu Diệp Thành, vị này là Hoa thần y, là một thầy thuốc đông y giỏi tại Yến Kinh, đã từng may mắn nhận được chỉ dẫn của đế sư. Y thuật của ông ấy nổi danh khắp thiên hạ. Vừa nãy cậu nói Hoa thần y không thể cứu được cha tôi, còn hại ngược ông ấy. Điều này có nghĩa là gì? Bác ơi, theo con thấy, cậu cha trẻ này chỉ là kẻ lừa đảo thôi. Chị Yến Nhã Thanh chắc là bị hắn bỏ bùa rồi. Nếu hôm nay cậu không nói ra được lý do, thì đừng nghĩ đến việc bước ra khỏi Yến gia. Diệp Thành à, anh mau nói đi. Sao mình không nhớ ra trước đây mình từng chỉ giáo anh ta nhỉ? Ngoài ra, cô gái này ở bên ngoài mạnh mẽ vậy, không ngờ còn có lúc khiến người khác cảm động như thế. Tôi nói, vị thần y này không cứu được ông lão. Anh từ đâu chui ra thế, còn dám ở đây nghi ngờ tôi? Cậu này, mặc dù cậu đã từng cứu Nhã Thanh nhà tôi, nhưng nếu dám nói lung tung ở đây, anh sẽ chết không toàn thây. Ba làm gì vậy? Con tin Diệp Thành nhất định có thể chữa khỏi cho ông nội. Con dám thề độc để đảm bảo. Yến tiểu thư, cô đừng để tên lang băm đó lừa cô.
Tôi là chủ tịch hiệp hội Đông y, được người đời gọi là hậu duệ của Hoa Đà. Hắn là cái thá gì mà dám ăn nói hàm hồ ở đây? Hậu duệ của Hoa Đà sao? Được thôi, vậy anh nói thử xem, gốc rễ căn bệnh của ông lão nằm ở đâu? Yến đương gia, nếu như các anh không tin lão phu thì cứ nói thẳng, không cần phải tìm một tên lang băm để làm nhục tôi. Nếu Yến gia đã mời được cao nhân, tại hạ xin cáo từ. Này, đừng chấp nhặt với trẻ danh làm gì, còn không mau quỳ xuống và xin lỗi. Hoa Thần Y ngay lập tức. Muốn tôi quỳ sao? Hắn có nhận nổi không? Hỗn xược, thằng vô tri, đại danh Hoa Thần Y, cả kinh thành Yến Kinh này có ai không biết? Ai mà không nể thì ai cho phép cậu ở đây ra vẻ? Tôi chỉ đang giải thích sự thật. Đồ không biết tốt xấu. Nói về mối quan hệ, nói về kinh nghiệm, nói về y thuật, một người trẻ tuổi ít kinh nghiệm như cậu lấy gì so với tôi? Ông được cái già mà y thuật còn kém các khía cạnh khác. Anh đừng kiêu ngạo như vậy. Có biết Hoa Thần Y ở Yến Kinh chúng ta danh vọng lớn thế nào không? Đây là người mà bao nhiêu hào thần quý tộc xếp hàng để được gặp. Hoa Thần Y à, anh đừng chấp nhận với tên nhóc này. Đây là chút lòng thành của Yến gia chúng tôi. Cái này, đây là tinh hoa trời đất được đế sư luyện nên. Anh biết thứ này sao? Tất nhiên là biết. Khi xưa thứ này do chính tay Diệp đế sư chỉ dạy cho lão phu. Tôi đạm chí thật. Hoa Thần Y được Diệp đế sư chỉ bảo thì làm sao không nhận ra vật này được chứ? Tiểu tử, có lẽ anh không biết đây là cái gì phải không? Mau đến xem. Bộ dạng ếch ghẻ chưa từng thấy bầu trời ngoài miệng giếng này. Phim được dịch thuyết minh loại bảo vật này tại phim châu Á. Sợ là hắn còn chưa từng nghe tới. Thầy thuốc giỏi như Hoa Thần Y, anh có thể tiếp cận với ông ấy là phúc phần anh tu trăm năm mới có được. Mọi người đừng nói nữa. Mọi người có biết thật ra Diệp Thành thân phận thật của anh ấy? Đủ rồi, không cần giải thích nữa. Người trẻ tuổi chưa có kinh nghiệm cũng là chuyện bình thường. Một chai thuốc hỏng mà cũng xem như bảo bối. Cái gì? Thuốc hỏng sao? Tôi thấy anh ta không chỉ là tên lang băm mà còn là một tên ngốc không biết gì. Đồ giả mạo. Tôi nói cho anh biết, thuốc này có thể làm người đã mất sống lại. Dữ vậy sao? Hôm nay sẽ để anh được mở mang tầm mắt. Thứ được chính tay Diệp đế sư luyện nên mà có thể làm giả sao? Địa vị của mình trong lòng dân chúng từ khi nào mà thành người toàn năng thế? Nhớ năm đó đế sư khen ta thông minh sáng suốt, có thể giúp người thoát khỏi đau đớn bệnh tật. Dừng lại. Anh nói thuốc này có thể làm người đã mất sống lại. Vậy tại sao lại vô dụng với bệnh của ông lão? Thuốc của đế sư không phải là thứ mà loại người như anh nghi ngờ. Đế sư dạy ngươi dùng miệng chữa bệnh sao? Nhã Thanh, cô đưa tên đất ơ này về là có ý gì? Còn nhóc này, có phải cô mời đến một diễn viên hài không? Chị ơi, chị là muốn để ông đi sớm, sau đó lấy thêm một phần gia sản phải không? Các người đang nói gì thế? Đủ rồi. Gia đình các người coi tôi là không khí sao? Chàng trai, hôm nay cậu nhất định phải cho tôi câu trả lời. Nếu không, đừng trách tôi vô tình. Được. Lời tôi sắp nói đây, tôi chỉ nói một lần. Tôi mong các người vảnh tai nghe cho rõ. Diễn cũng hay đấy. Im đi, có gì to tát đâu chứ. Chàng trai cứ nói đi. Có tôi ở đây, không ai dám làm gì cậu đâu. Chiếu theo ngũ hành, quẻ càn thuộc hành kim, tương ứng với xương người. Quẻ trấn thuộc hành mộc, tương ứng với tứ chi. Quẻ ly thuộc hành hỏa, tương ứng với mắt. Quẻ khảm thuộc hành thủy, tương ứng với tai. Quẻ cấn thuộc hành thổ, tương ứng với nội tạng. Các quẻ mạnh tương tác với nhau, âm dương đảo ngược, làm cản trở năm giác quan của ông lão, làm đảo loạn cuộc sống của ông ấy. Vì ngũ hành bát quái khác nhau, cơ thể này sẽ phải quay về với cát bụi. Anh nói nhảm. Sao anh lại căng thẳng thế? Cha tôi sợ bị lừa đảo, sợ tên lang băm đó lừa mọi người, cho nên mới nóng vội. Chàng trai, nếu đúng như lời cậu nói, cậu có cách nào chữa cho ông lão nhà tôi không? Không thể nào. Làm sao có thể? Ông lão tỉnh lại rồi. Tốt quá rồi.
Ông nội cuối cùng cũng tỉnh, xem ra Thanh Nhi không nhìn nhầm người. Yến gia chúng ta được cứu rồi. Không thể nào. Tên tiểu tử kia đừng có làm ra vẻ giỏi giang. Yến lão gia có thể tỉnh lại là kết quả của quá trình chữa trị cực khổ. Suýt nữa đã bị tên khốn nhà ngươi cướp công. Da mặt của ông còn dày hơn cả mặt đường. Anh nhưng cũng vừa hợp với ông đó. Càng lớn tuổi càng không biết nhục. Cái thứ súc sinh. Đừng cãi nữa, lão gia tỉnh lại là chuyện tốt. Yến gia chúng tôi sẽ không bạc đãi hai vị. Không đúng. Chúc mừng cha đã tỉnh lại. Chúc mừng ông nội đã cải tử hoàn sinh. Cha cảm thấy không khỏe chỗ nào sao? Ông ơi, con là Nhã Thanh đây. Ông nhìn con nè. Ba nghe thấy không? Ba, cái này, chuyện này là sao? Thằng khốn này, anh đã làm gì ba tôi? Yến Nhã Thanh, nếu ông nội xảy ra chuyện gì, chị sẽ là tội đồ của Yến gia. Tôi tin chắc ông nội sẽ ổn thôi. Tôi tin Diệp Thành, bộ dạng không biết gì của anh ta bây giờ đã lực mất tòng tâm rồi. Chẳng qua lão gia chỉ tạm thời tỉnh dậy. Nếu để tôi tiếp tục chữa trị, tôi đảm bảo lão gia sẽ khỏe mạnh trở lại. Vậy thì nhờ cả vào Hoa Thần Y vậy. Ba, ông nội, chuyện gì đây? Cái này, chính tên này đã làm lỡ thời gian trị bệnh tốt nhất, dẫn đến khí huyết của lão gia bị đảo ngược, bệnh tình chuyển biến xấu đi. Im miệng. Tiếc thật, mình chậm hơn Kim Sơn một bước rồi. Nếu không, thiên nhãn sẽ mở ra hoàn toàn, chắc chắn có thể biết được tình trạng của lão gia. Chủ nhân, trong người Yến lão gia có gì đó, cô có thể thấy sao? Đúng vậy. Đây là... Ai bảo anh chữa bệnh bằng đường tắt? Lão gia suýt chút nữa bị cậu tiễn lên trời rồi. Cậu còn làm gì ở đây nữa? Đừng tưởng rằng dùng thuật che mắt là có thể đánh lừa được chúng tôi. Sao giờ đến thở mà cũng không dám thế? Không phải vừa rồi anh nói ngũ hành mắt mũi gì đó sao? Hoa Thần Y dựa vào bảo vật mà Yến gia tặng cho anh. Nhờ anh hãy xem thử mặt của lão gia. Anh xem lão gia rốt cuộc đang bị gì. Chuyện nhỏ. Nếu tôi phát hiện anh giở trò xấu gì sau lưng để làm hại lão gia, Yến gia tôi sẽ băm anh ra thành trăm mảnh, sẽ khiến cho tên lang băm này phải trả giá đắt. Mạch tượng của lão gia hiện đang rất yếu, khí huyết ở lồng ngực bị ứ đọng, sợ là khó mà qua khỏi. Chuyện này sao có thể như vậy được? Thân phận của anh Diệp, nhưng đều là do con nhỏ này tin vào những thứ yêu ma quỷ quái. Là do cô làm lỡ việc trị bệnh của ông nội. Chẳng lẽ cô muốn hại lão gia đi đời? Chị à, chị vì tài sản của gia đình này mà cũng không tha cho ông nội. Chị không có ý đó, tôi không tin. Tất cả chuyện này là lỗi do cô, khốn kiếp. Sao các người cứ vo ve như ruồi nhặng, nói mãi không dừng. Tên khốn này, anh nói ai thế? Tôi nói Phong Long, ai nhục người đó gãy. Anh chán sống mà, im miệng hết đi. Diệp Thành à, tình hình của lão gia thế nào? Anh cứ trực tiếp nói với tôi. Chú Yến à, thật ra lão gia, cậu lại định giả ma giả quỷ gì nữa? Một tên lang băm giả thân giả quỷ thì còn mong hắn hiểu gì về y thuật chứ? Sợ là hắn sẽ lại nói lão gia chúng ta nữa đấy. Chị coi thần y mà chị tìm về kia, đúng là làm trò cười cho thiên hạ. Anh à, Nhã Thanh, hai người không phải bị tôi nói trúng tim đen rồi chứ? Bên ngoài thì tỏ vẻ nhân từ, nhưng thật ra tâm địa lại xấu xa, muốn tiễn ba tôi lên đường để cuỗm hết gia sản đúng không? Tôi chỉ muốn chữa khỏi bệnh cho ông nội. Sao chú lại nói thế? Chuyện đã đến nước này, cô còn giả ngu gì chứ? Ôi chị ơi, lòng dạ chị như rắn độc. Ông nội thương chị như vậy mà chị lại cấu kết với người ngoài để hãm hại ông. Tôi thật sự không có. Anh Thanh à, anh có thể cứu ông nội tôi đúng không? Im lặng. Hoa Thần Y à, chuyện lúc nãy là do Yến gia tôi không đúng. Mong anh đừng trách chúng tôi. Việc chữa trị cho lão gia vẫn phải trông cậy vào anh. Chúng ta đã làm bạn nhiều năm rồi, nên tôi sẽ dùng bí thuật 30 châm đế sư đã dạy cho tôi để đã thông kinh mạch cho lão gia. Bí thuật 30 châm mình dạy sao? Cảm ơn Hoa Thần Y, nhưng tên tiểu tử này đã xúc phạm đến tôi. Chỉ cần hắn quỳ xuống nhận lỗi, tôi sẽ chữa cho lão gia ngay. Tên tiểu tử, sao còn chưa quỳ xuống? Này, đang nói anh đấy, nghe thấy không? Chó cắn tôi một cái, tôi phải cắn lại nó sao? Anh, câm miệng. Anh Thành, anh mau nói đi, nói anh có thể chữa khỏi cho ông nội. Nhã Thanh à, con im miệng đi. Con từng nói thằng nhóc này đã cứu con. Cha đã chọn tin hắn ta. Cha đã cho anh ta cơ hội rồi. Nhưng mọi chuyện đã đến nước này, con vẫn chưa tỉnh ngộ sao?
Cha, con tin anh Thành. Thật là ăn cơm nhà lo chuyện thiên hạ. Anh hai à, anh nuôi được đứa con gái ngoan đấy. Theo tôi thấy, chắc chắn nó bị tên khốn này bỏ bùa, nên mê muội rồi. Anh hai à, anh thấy đúng không? Cha, anh Thành không phải người như vậy. Ôi, chị ơi, chị mở miệng ra liền gọi anh Thành. Thật là vô liêm sỉ, làm mất mặt nhà họ Yến thật sự. Diệp Thành, Yến Minh Quân ta là một người công bằng. Anh cứu con gái tôi, bây giờ để công bằng giữa ơn và tội. Nếu anh giúp cho con gái tôi tỉnh ngộ, tôi sẽ tha mạng cho anh. Nể mặt Nhã Thanh, tôi sẽ tốt bụng nhắc nhở các người một câu. Yến lão gia không phải là không có thuốc chữa, nhưng là người có thể cứu hắn chỉ có thể là tôi. Anh biết gì mà dám khoe khoang ở Yến gia? Người đâu? Đánh gãy chân tên này rồi đuổi ra ngoài cho tôi. Chờ chút, cha, lúc nãy anh Thành nói ngoài anh ấy ra không ai cứu được ông nội. Con có thôi đi không? Con đi về phòng đi. Không có sự cho phép của cha thì không được ra ngoài. Cha, Nhã Thanh cô không cần đi đâu cả. Hay nhỉ, cậu là người đầu tiên dám xen vào chuyện gia đình tôi không hứng thú với chuyện nhà ông. Nhưng người có thể cứu lão gia chỉ có thể là tôi. Tôi không tin. Yến gia không phải là nơi để anh giở trò. Thật buồn cười. Anh ở đây, đừng động tay vào thứ gì là giúp tôi rồi. Anh suýt nữa đã tiến lão gia đi rồi, giờ còn muốn làm loạn ở đây sao? Nếu tôi nói lão gia không phải bị bệnh mà là bị kẻ gian hại thì sao? Thuyết minh và lồng tiếng tại Cái gì? châu Á. Vớ vẩn. Lão gia sống một đời lương thiện, không bao giờ gây thù chuốc oán, sao có thể có người hại chứ? Phòng kẻ gian bên ngoài thì dễ, phòng kẻ gian trong nhà mới khó. Anh nói vậy là có ý gì? Có phải anh muốn gây chia rẽ không? Tôi cho anh biết, cho dù vậy, Yến gia chúng tôi cũng không tha cho anh. Ngày này năm sau sẽ là ngày giỗ của anh. Tôi chỉ tiện miệng nói một câu. Sao hai người lại căng thẳng thế? Chẳng lẽ là hai người làm? Tôi vớ vẩn. Người nhà họ Yến ai cũng biết giữ phép tắc. Chúng tôi là người tốt hay xấu, trong lòng anh hai tự có đáp án. Người ngoài như anh cũng xứng để đứng đây chỉ trỏ sao? Người đâu? Chặt chân hắn vớt cho chó ăn. Ba, ông nội. Hoa Thần Y, tình trạng của lão gia đang rất nguy hiểm, xin anh mau chóng cứu chữa cho lão gia. Hắn ta, Hoa Thần Y yên tâm, chỉ cần hắn còn ở Yến gia, hắn chạy không thoát đâu. Xin anh hãy ra tay cứu giúp. Chỉ cần Hoa Thần Y chữa được cho cha tôi sẵn sàng tặng anh 10 chai tinh hoa trời đất. Yến Minh Quân này khá quyết đoán. Tôi không đồng ý. 10 chai tinh hoa trời đất thôi trị giá 10 tỷ lận. Chúng tôi đã cố hết cách để cứu lão gia rồi, còn có thể làm gì chứ? Cô nói gì? Con đàn bà này, cút sang một bên. Anh dám đánh tôi, mạng sống của ba đâu thể so với những vật ngoài thân đó. Đừng nói là 10 tỷ, cho dù là trăm tỷ, nghìn tỷ, miễn là ba có thể tiếp tục sống, Yến gia cũng sẽ chấp nhận bỏ ra. Cứ để hắn ta cứu ba đã. Có cứu sống được hay không thì không chắc. Vội làm gì? Suýt nữa làm hỏng chuyện tốt của tôi. Anh dám đánh tôi? Anh chờ đó, xin Hoa Thần Y ra tay giúp đỡ. Cũng được. Cứu một mạng người còn hơn xây 10 tòa tháp. Vì để tích đức, tôi miễn cưỡng giúp ông lần này vậy. Cảm ơn Hoa Thần Y. Tôi muốn xem bí thuật 30 châm mà đế sư tận tay chỉ dạy ông đã học được bao nhiêu? Ngậm cái mồm lại. Y thuật mà đế sư tận tay truyền dạy, anh biết gì mà ăn nói sang bậy. Trong lúc châm kim, tôi cần các người giữ yên lặng, nếu không, thuật đã thông kinh mạch của tôi sẽ phản ngược lại lão gia. Đến lúc đó có thần tiên cũng khó cứu. Bí thuật 30 châm mà đế sư dạy tôi là bí thuật tiên cơ bất khả lộ. Tôi sẽ cho các người mở mang tầm mắt. Các người giữ yên lặng. Nếu ai dám làm phiền đến Hoa Thần Y, đừng trách tôi ra tay độc ác. Múa rìu qua mắt thợ, làm đại đại cho qua mặt rồi tính tiếp. May mà mình biết châm cứu, đối phó với bọn người này nhiêu đây cũng đủ rồi, nếu không chắc đã bị phát hiện rồi. Lấy được 10 bình tinh hoa trời đất trước đã. Với số tài sản chục tỷ này, mình sẽ cao chạy xa bay, sẽ không ai tìm được mình. Hoa Thần Y, nếu tôi đoán không sai thì anh chỉ đang châm cứu thông thường thôi, đúng không? Dám làm phiền đến tôi. Nếu tôi châm kim sai, anh có gánh hậu quả được không? Nếu bí thuật 30 châm, cứ châm giống như anh làm nãy giờ, châm loạn xạ như vậy, người bệnh không chết thì cũng tàn phế. Anh biết gì mà nói. Bí thuật 30 châm này đế sư đã cải tiến rồi mới dạy lại cho tôi. Tốt nhất là anh ngậm miệng lại, nếu không người ngủm đầu tiên sẽ là anh. Chàng trai, sự kiên nhẫn của tôi có giới hạn, cậu đừng có không biết điều như vậy. Anh Thành à,
Cô điên rồi sao? Đã là lúc nào rồi mà còn tin hắn? Có tin tôi xử anh ta ngay không? Ba, chú hai, con khuyên hai người hãy ngăn tên Hoa Thần Y này lại. Nếu châm cứu không đúng chỗ, Yến lão gia sẽ không còn sống được lâu. Nhảm nhí. Nếu anh biết thì tới châm cứu đi, tôi không làm nữa. Đồ ngu ngốc. Nếu anh làm lỡ chuyện chữa trị của Hoa Thần Y, tôi cảnh cáo anh có ngủ mấy lần cũng không đền hết tội cho Yến gia. Im miệng. Ba, con nghĩ ba vẫn nên tin những gì anh Thành nói. Đồ không biết xấu hổ. Đây là thời điểm quan trọng để cứu ông nội. Cô còn ở đây nói nhăng nói cuội. Dì hai dì ăn nói cho cẩn thận. Con là vì nghĩ cho ông, sao lại Thành không biết xấu hổ? Hơn nữa, anh Thành đã cứu mạng con tin anh ấy. Nhã Thanh, con đừng nói nữa. Ông nội bị hắn hại ra nông nỗi này, con còn nói đỡ cho hắn. Nếu không có Hoa Thần Y, ông nội đã đi chầu ông bà rồi. Kể từ bây giờ, không ai được phép làm phiền Hoa Thần Y. Nếu có ai quấy rầy Hoa Thần Y, đừng trách tôi vô tình. Yên tâm, có tôi ở đây, ông nội cô sẽ không sao đâu. Tôi hoàn toàn tin tưởng anh. Anh cứ yên tâm chữa trị cho lão gia. Nếu có ai dám làm phiền anh nữa, tuyệt đối sẽ không tha cho họ. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại ông nội phim châu Á. không hổ danh là thần y. Ông già này thật sự được Hoa Thần Y chữa khỏi sao? Lão gia thật sự đã sống lại rồi. Thắng, ván này mình thắng rồi. Hoa Thần Y, tôi thay mặt cho cả gia đình cảm ơn anh đã cứu ba tôi khỏi bệnh. Chuyện nhỏ thôi. Tôi chỉ dùng 3 kim đã có thể đưa lão gia từ cửa tử trở về. Anh còn gì để nói không? Hoa Thần Y vừa ra tay, bệnh tình của ông nội đã tốt hơn rồi. Còn anh ra tay thì ông nội tôi nằm ngay cửa tử. Nói đi, là ai đưa anh tới? Nói đi, có phải anh được Yến Nhã Thanh đưa tới để hại ông nội không? Anh hai, nếu Nhã Thanh có liên quan đến chuyện này, anh phải xử lý thật nghiêm khắc đấy. Đồ lòng lang dạ sói, chuyện hãm hại gia chủ mà cũng làm được sao? Nếu dựa theo gia pháp mà nói, anh hai à, anh cũng thật đáng trách. Bác hai, bác vốn là người ngay thẳng, nhưng nếu bác lợi dụng quyền lực cá nhân vào chuyện này, thì địa vị của bác ở Yến gia này chỉ tồn tại trên danh nghĩa thôi. Nhã Thanh, con làm ta thất vọng quá. Ba ơi, không phải như vậy đâu. Con muốn chữa bệnh cho ông thật mà. Thực ra thân phận của Diệp Thành là... Vẫn chưa biết sai sao? Ba, con còn dám cãi? Ông quá đáng vừa thôi Yến Minh Quân. Chuyện gia đình tôi cậu cũng dám xen vào ư? Cậu muốn đi bán muối sao? Con gái của mình mà không tin, lại tin vào lời vu khống của kẻ xấu, vậy cũng đáng làm ba sao? Cậu là cái thá gì? Chuyện gia đình tôi, cậu không xứng để xen vào. Quốc có quốc pháp, gia có gia quy, phạm sai lầm thì phải nhận. Tôi nói đúng không? Cút. Còn chưa đủ sao? Cậu thật kiêu ngạo, nhưng cũng chẳng có thực lực gì. Cậu cũng coi thường tôi quá rồi đó. Không ngờ đúng không? Yến gia chúng ta vốn là thế gia luyện võ cổ. Anh hai tôi còn là nhân tài võ thuật trăm năm khó gặp, trình độ cũng khá đấy. Đến đây chưa đủ đâu. Anh hai à, hôm nay đừng để hắn chạy thoát. Nếu hắn trốn thoát sẽ là tai họa cho sau này. Phim được dịch, thuyết minh và lồng cho dù hai người các ông cùng đánh tôi, cũng vẫn còn kém tôi xa lắm. Ba có sao không? Ông nội. Chết tiệt, không thể để họ phát hiện ra mình chỉ đang giả thật 30 châm. Tôi nói rồi, người có thể cứu ông ấy chỉ có tôi. Cậu im miệng lại cho tôi. Nếu không phải cậu ở đây làm xăng làm bậy, lão gia sao có thể thành ra như vậy? Đúng vậy, nếu không phải cậu 5 lần 7 lượt làm gián đoạn buổi trị liệu của tôi, lão gia cũng sẽ không thành bộ dạng như bây giờ. Hoa Thần Y, ông thật sự cho rằng dựa vào kỹ năng châm cứu mèo cào của ông thì có thể cứu sống ông ấy sao? Đúng là viển vông. Tôi rõ ràng đang sử dụng Quỷ Thủ Thập Tam Châm mà đế sư truyền lại. Cậu dám nói khoác là châm cứu mèo cào? Huyệt Thiên Đột và huyệt Trung Đình, đây rõ ràng là hai huyệt vị của Thông Dương và Mạch Nhâm, thì liên quan gì tới Quỷ Thủ Thập Tam Châm đế sư truyền lại? Lẽ nào lại là giả sao? Anh Thành, anh có thể cứu ông nội em được không? Tự cao tự đại, để tôi xem cậu có bản lĩnh gì để đưa lão ra từ cửa quỷ môn quan trở về. Được thôi, hôm nay tôi sẽ cho mấy người thấy Quỷ Thủ Thập Tam Châm thật sự là như thế nào. Thuật che mắt. Đây là thuật che mắt.
Đây chắc chắn là thuật che mắt. Cút đi cho tôi. Thằng nhóc này không hề đơn giản, không thể để cậu ta làm hỏng chuyện lớn của mình. Yến Minh Quân, bây giờ tôi chỉ có thể tạm thời giữ mạng sống của ông ấy. Nếu ông muốn cứu ông ấy, đừng để người khác làm phiền tôi. Dựa vào đâu mà phải tin anh chứ? Ai biết anh lại sử dụng thuật che mắt gì nữa? Đúng vậy, cậu sử dụng những thuật che mắt này để đánh lạc hướng chúng tôi, suýt chút nữa đã trì hoãn việc điều trị tốt nhất cho lão gia. Cậu chỉ muốn hại chết lão gia. Vậy mấy người còn cách nào khác không? Lão gia hiện tại chỉ có thể sống được 3 tiếng nữa thôi. Qua 3 tiếng này, chuyện gì đến cũng phải đến. Nếu không phải vì anh trì hoãn việc điều trị của Hoa Thần Y đã chữa khỏi cho ông nội rồi. Yến Minh Quân, tôi nói lại lần nữa, Yến lão gia bị người khác hại. Vừa rồi tôi đã phá vỡ trận pháp ngũ hành, nhưng không ngờ bên trong trận pháp lại có bọ ngải. Khi phá vỡ trận pháp đã kinh động bọ ngải, dẫn đến tình trạng ứ trệ khí huyết, không thể lưu thông. Cậu nói lão gia bị kẻ gian hại, có bằng chứng gì không? Không, nhưng chỉ cần có thể lấy được bọ ngải ra thì coi như có thể chứng minh những gì tôi nói là thật. Anh đừng nghe lời cậu ta. Anh vừa nãy cậu ta suýt chút nữa đã hại lão gia rồi. Anh tuyệt đối đừng nghe lời hắn. Yến Minh Quân, tôi cho ông một cơ hội nữa để lựa chọn. Ba à, anh Thành là người đã kéo con về từ Quỷ Môn Quan. Đứng lại. Anh xúc phạm Yến gia, hại gia đình tôi, còn muốn đi sao? Tôi mà muốn đi, trên đời này chưa ai có thể cản tôi lại. Được lắm, hôm nay tôi sẽ dạy cho cậu biết lễ độ. Dựa vào anh sao? Không xứng. Cậu, khoan đã. Có chuyện gì? Ông cũng muốn dạy tôi cách làm người à? Anh có cách gì? Lấy bọ ngải đó ra, dùng lửa luyện nó. Dùng lửa? Gì chứ? Dùng lửa sao? Ý cậu là gì đây? Vậy anh có cách nào khác không? Cậu nắm chắc bao nhiêu phần thành công? Không đến 50%. Vậy thử một lần đi. Lựa chọn khôn ngoan đấy. Anh hai, anh không thể để cậu ta làm bậy được. Có chuyện gì xảy ra, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Anh hai, mạng sống của lão gia, anh gánh nổi không? Nếu còn chậm trễ, tính mạng của lão gia coi như xong. Các người còn có cách nào khác sao? Lửa lên. Đúng là không phụ lòng người. Không cần lo, ông ta chạy không thoát khỏi Yến gia đâu. Ba, thật không ngờ cậu ta chữa khỏi cho lão gia thật rồi. Ba, ông nội sắp tỉnh rồi. E là không giấu được. Không sao, dù sao thì bọn họ cũng không có bằng chứng. Đúng vậy, lúc đó cũng không có ai khác. Được rồi, mau qua đó xem đi, nếu không bọn họ phát hiện đấy. Ông nội, tôi bị sao vậy? Ba đã hôn mê hơn 1 tháng rồi. Chúng con còn tưởng ba bị bệnh lạ gì đó, nhưng thật ra là bị kẻ gian hãm hại. Đúng vậy đó. Ba có nhớ trước khi hôn mê đã xảy ra chuyện gì không? Tôi không nhớ gì. Vậy tốt rồi. Anh hai, anh yên tâm, chuyện này tôi sẽ điều tra cho rõ, đòi lại công bằng cho ba. Kẻ chủ mưu làm chuyện này không phải là anh sao? Cậu nói năng vớ vẩn. Diệp Thành, tôi biết cậu không thích nó, nhưng cậu không thể nói lung tung như vậy. Cậu này là ông nội. Đây là Diệp Thành, anh ấy đã cứu ông. Diệp Thành. Ba muốn làm gì vậy? Yến lão gia vừa mới tỉnh dậy, nghỉ ngơi chút đi, những việc khác sau này hãng nói. Được. Nhã Thanh, con ở bên cạnh chăm sóc ông nội đi. Chúng ta tìm chỗ khác nói chuyện. Diệp Thành, cậu cứu sống lão gia, Yến gia chúng tôi rất cảm kích, nhưng việc này không phải để cậu có thể nói lung tung như vậy. Đừng tưởng rằng cậu cứu được lão gia thì cậu có thể ngậm máu phun người. Những lời tôi nói, trong lòng anh tự hiểu rõ. Tôi không hiểu anh nói gì. Có điều, Yến gia chúng tôi không dung thứ cho người ngoài làm bậy. Không phải ai cũng có thể ở Yến gia làm sằng làm bậy. Hơn nữa Yến gia cũng không xứng để tôi phải đến làm bậy. Tạm biệt. Khoan đã, chuyện cũ vẫn chưa giải quyết xong. Anh hai, chúng ta xử lý cậu ta thế nào? Yến gia các người muốn qua cầu rút ván à? Ái chà, đánh giá mình cao quá đó. Cậu xứng sao? Cứ cho là cậu cứu được lão gia thì đó cũng là phúc phần ba đời mà cậu muốn cũng không có. Lúc trước cậu ở nhà, tôi ăn nói bừa bãi. Chuyện này chúng tôi còn chưa tính với cậu. Nếu như để cậu đi, chẳng phải cho cả Yến Kinh này biết Yến gia tôi dễ bắt nạt sao? Đến lúc đó đồn đại ra ngoài,
Bất kỳ ai cũng có thể đến Yến gia làm bậy à? Người đâu? Bắt tên khốn này trói lại cho tôi. Đợi đã, các người hiểu lầm rồi. Tôi chỉ muốn hỏi xem cậu ta có bằng chứng không? Anh hai, anh có ý gì đây? Tôi chỉ muốn biết sự thật. Yến Minh Quân, ý anh là gì chứ? Này, anh thả tin. Người mới chỉ gặp qua một lần thôi, hơn là anh em ruột của mình sao? Tôi nói lại một lần nữa. Tôi muốn biết sự thật là gì? Diệp Thành, nếu cậu có bằng chứng, tôi sẽ không làm khó cậu. Nhưng nếu như cậu nói lung tung không có bằng chứng, tôi tuyệt đối không thể tha cho cậu. Chuyện này cũng dễ thôi. Bọ ngải một khi rời khỏi vật chủ sẽ lập tức trở về bên cạnh người nuôi nó. Chúng ta thả bọ ngải ra, thử là biết ngay thôi. Cậu còn gì để nói nữa không? Đúng đó, con dám vu khống Yến gia ta. Tại phim châu Á. Lần này ông trời cũng không cứu được cậu đâu. Diệp Thành, cậu không có gì giải thích sao? Trên người anh ta chắc chắn có bộ gì đó. Vậy sao anh không nói? Trên người chú tôi cũng có bộ luôn đi. Anh hai, anh còn đợi gì nữa? Tên này 3 lần 4 lượt lừa gạt Yến gia. Bây giờ cậu ta còn bôi nhọ danh dự của tôi. Anh hai, anh phải làm chủ cho tôi. Nếu không, e là sẽ làm mất đi thanh danh gia chủ Yến gia. Diệp Thành, vậy đừng trách tôi xuống tay với cậu. Chờ chút, sắp xuống lỗ rồi, còn muốn nói gì nữa sao? Bây giờ cũng vừa lúc. Anh ta mới chữa trị cho ông nội xong, hao tổn nhiều công sức, bây giờ chắc đã hết sức rồi. Chúng ta nhân lúc này xử luôn anh ta. Nói đúng lắm, không hổ danh là con trai tôi. Anh hai, 3 người chúng ta cùng nhau xử lý anh ta. Yến Minh Quân, ông thật sự muốn biết sự thật sao? Vậy tôi sẽ cho ông biết. Dựa vào đâu mà tôi phải tin cậu? Tin hay không thì tùy. Huyền Hoàng nghe lạnh. Tái tạo thời không? Anh hai, thằng khốn này chắc chắn lại dùng thuật che mắt gì đó. Tôi sẽ vạch mặt cậu ta. Đứng im, tôi xem ai dám động đến cậu ta. Anh hai, rốt cuộc anh có ý gì đây? Tôi chỉ muốn biết chân tướng là gì. Đây là gì? Sự thật. Khi trục gương được mở ra, tất cả sự thật sẽ được phơi bày. Tin hay không, các người tự mình xem xét. 3. Nếu cậu dám giở trò, cậu cũng biết hậu quả rồi đó. Thầy, ông xem ngũ hành bát quái phải bày trí thế nào? Cái này không thể nào. Yến Minh Quân, xem xong cái này, chân tướng mà ông muốn sẽ được phơi bày. Tôi muốn lão già đó. Chuyện nhỏ. Chuỗi hạt Phật này tôi đã ếm vào trận ngũ hành nghịch chuyển. Chỉ cần để lão già đó đeo 7 ngày, ông ta sẽ trở thành người thực vật. Sau đó các người có thể đem bọ ngải chúa đưa vào cơ thể ông ta. Như vậy sau 77-49 ngày, lão già đó không còn đường sống. Cho dù là Đại La Kim Tiên giáng thế cũng khó mà cứu được ông ta. Ba nhìn này, mấy thứ quý giá này là do cháu trai của ba đặc biệt đi tìm khắp nơi để tặng ba. Vậy à? Ba nhìn cái này xem. Đây là bức tranh nổi tiếng nhất thế giới, bức ngũ nhạc đồ đấy. Chúc ba sức khỏe vững chãi như núi, không gì lai được. Tốt lắm. Ba xem những viên pha lê này đi. Món đồ trang trí này dùng những viên đá pha lê dưới đáy đại dương tạo thành đấy. Không dễ dàng gì có được, đều là thứ hiếm có khó tìm. Cái này trên thế giới chỉ có mấy viên này thôi. Tất cả đều do cháu trai ba tặng đó. Ôi, cháu trai của tôi thật có lòng. Được lắm, không buộc ông nội thương con. Ba nhìn này, chuỗi hạt này cháu trai của ba đặc biệt lặn lội xa xôi đến Ấn Độ thỉnh về đó. Cái này sao? Đúng vậy. Ba nhìn xem, chuỗi hạt này không chỉ có công dụng kỳ diệu trong việc duy trì sức khỏe, ngoài ra còn có công dụng thần kỳ kéo dài tuổi thọ. Tốt quá. Ba nhất định phải đeo nó mọi lúc mọi nơi. Tốt. Tốt lắm. Sau khi giải quyết lão già này xong,
chúng ta tìm một cơ hội thủ tiêu Yến Nhã Thanh. Sau đó tiện Yến Minh Quân lên đường. Như vậy thì Yến gia mới hoàn toàn nằm trong tay chúng ta. Nhất định như thế rồi, chắc chắn chúng ta sẽ có được Yến gia. Còn danh Yến Nhã Thanh, lão già này lại có ý định đem toàn bộ gia sản giao cho con danh đó hưởng hết. Còn cái tên Yến Minh Quân, cả nhà họ lại muốn tranh gia sản với chúng ta, không biết nặng nhẹ. Vậy thì đừng trách chúng ta ra tay tàn nhẫn. Yến Minh Quân, ông cũng rõ hết rồi. Được lắm, cả nhà các người đúng là không bằng cầm thú. Yến Phát Đạt, cậu còn lời nào để nói không? Anh hai, hai anh em chúng ta vào sinh ra tử mới có được ngày hôm nay. Anh không tin tôi sao? Yến Minh Quân, anh tốt nhất đừng ép chúng tôi đến bước đường cùng. Vậy cậu nói tôi biết mấy chuyện này là sao? Anh hai, không phải đâu, không phải chúng tôi làm. Chắc chắn tên khốn này, cậu ta đã giở trò, dùng những thứ ma thuật. Đúng, chắc chắn anh ta đã giở trò gì đó. Anh ta chẳng qua chỉ là con chó rách từ Bình Giang thôi, làm sao có thể vừa biết y thuật vừa biết quay ngược thời gian chứ? Nếu thật sự có khả năng này, làm sao có thể vô danh như vậy? Yến gia chúng ta cũng chưa từng nghe thanh danh của anh ta. Đúng vậy anh hai, cái loại cư sĩ ẩn giật như này, đúng là các bậc cao nhân ở Long Quốc chúng ta đều hiểu biết sơ lược về mọi thứ, nhưng đó giờ chúng ta chưa từng nghe qua tên người này. Ngoài ra cậu ta còn trẻ như thế, nếu là thật thì trình độ cậu ta tới đâu chứ? Chuyện này là không thể nào đúng không? Đúng đó, chú à, mẹ cháu nói rất có lý. Nếu anh ta thật sự có khả năng đó, vậy chẳng phải anh ta có năng lực hơn tứ đại chiến thần sao? Làm sao có thể vô danh tiểu tốt như vậy, còn mặc mấy thứ rẻ tiền như vậy, đi khắp nơi lừa gạt người khác? Nói, cậu đến Yến gia rốt cuộc có mục đích gì? Im miệng hết cho tôi. Các người còn muốn rảo biện? Hôm các người tặng quà, chúng tôi cũng có mặt. Các người mời cái tên thầy phong thủy đó về, tôi cũng tận mắt nhìn thấy. Nếu cậu ta giở trò, làm sao cậu ta có thể khôi phục câu chuyện hôm đó giống từng chi tiết một? Chuyện đến nước này, các người còn dám ăn nói đặt điều? Anh Thành, sao thế? Không có gì, đi xem tình hình của ông nội trước đã. Đứng lại. Cậu tưởng Yến gia không còn ai sao? Một người ngoài làm loạn ở Yến gia không tính, đằng này còn dám can thiệp vào chuyện gia đình tôi. Con gái tôi không đến lượt người ngoài như anh quản. Xử hắn đi. Muốn đi sao? Sức mạnh của ông chỉ có vậy thôi sao? Dù Yến Minh Quân này có chết, tôi cũng phải bắt anh trả giá. Kinh môn mở. Đốt cháy sinh mạnh, kích phát tiềm năng. Ở trước mặt người khác thì chiêu thức này rất mạnh, nhưng trước mặt tôi cũng chỉ là hàng tôm tép mà thôi. Hôm nay các người phải bỏ mạng tại đây. Chủ nhân phát hiện Yến Phát Đạt sử dụng thuốc đông doanh, thuốc sẽ khiến hắn có sức mạnh khủng khiếp. Bây giờ hắn không còn thấy đau. Ngoài ra tôi cảm nhận được đối thủ của chủ nhân sắp xuất hiện. Đông doanh quốc phải không? Cuối cùng cũng đến rồi. Em trai, em. Anh hai, giải quyết hắn trước đã. Anh cứ tùy ý xử lý hắn. Rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Hai người các ngươi, sức mạnh hiện tại của hai người ở Long Quốc cũng có thể tung hoành ngang dọc. Chỉ tiếc là, tiếc sao? Một người sống không thọ, một người làm chó cho giặc qua. Cái gì? Em trai, lời hắn nói có đúng không? Thuật em tu luyện là đông doanh tạ thuật sao? Anh hai à, em cũng hết cách rồi. Phế bỏ tay chân em còn đáng sợ hơn bắt em bỏ mạng. Vì vậy em chỉ có thể chơi khô máu. Vì để tiếp tục sống mà em chọn làm con chó cho bọn đông doanh. Chờ anh giải quyết xong chuyện này, anh sẽ tính sổ với em. Tất cả là do anh. Con kiến nhỏ bé mà dám hỗn xược với ta. Được nha, cũng thú vị đấy. Thằng nhóc không biết trời cao đất dày, cùng một chiêu thức. Với tôi mà nói, trước mặt tôi đây, không cần giả vờ đâu. Anh hai, anh còn đợi gì nữa?
Cậu chọn làm con chó theo chân người đông doanh. Tôi tuyệt đối không tha thứ cho cậu. Anh hai, im đi, đợi tôi xử lý xong cậu ta sẽ tính hết với cậu. Yến Minh Quân, ông cũng ngớ ngẩn thật đấy. Bây giờ em trai ông mới là ma đạo. Ông không những không chống lại anh ta mà còn thông đồng cấu kết. Ông làm vậy mới khiến Yến gia rơi vào vực thẳm không đáy. Danh con, chơi trò ly gián sao? Cậu còn non lắm, chơi trò ly gián hả? Tôi đây mà cần dùng mấy thủ đoạn này sao? Đợi tôi xử anh xong, sau đó sẽ giải quyết em trai tôi sau. Cậu nên lo việc của mình đi. Một gia tộc sống nhờ vào sự bố thí của người khác thì có nghĩa lý gì chứ? Danh con, chuyện nhà chúng tôi không đến lượt cậu quản. Tiếp chiêu đi. Dừng tay lại. Tất cả dừng tay cho tôi. 3. Đồ trời đánh. Nhã Thanh, ở đây nguy hiểm. Con mau dìu ông nội về phòng nghỉ ngơi đi. Hai thằng con trời đánh này có biết người đứng trước mặt các người là ai không? 3. Tên này luyện tà thuật, hại Yến gia chúng ta, thậm chí còn cùng với Nhã Thanh đắc tội Kim gia. 3. Còn đang cứu Yến gia chúng ta khỏi cảnh dầu sôi lửa bỏng. Anh Diệp đây mà luyện tà thuật, đừng ăn nói hàm hồ. Quỳ xuống cho tôi. 3. Quỳ xuống. Yến Bách Thiên khấu kiến Diệp đế sư. Đứng lên đi. Yến lão gia, Yến gia nhà ông có hai người con trai tốt quá đó. Thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Đế sư Á. Diệp Thành, cậu chính là Diệp đế sư. Người tính không bằng trời tính. Thật không ngờ Diệp đế sư vạn người tôn kính lại đại giá quang lâm đến Yến gia chúng tôi. Ông trời ơi, ông không cho tôi hưởng vinh hoa phú quý sao? Cậu, thì ra nguồn gốc mọi chuyện đều do cậu mà ra. Rốt cuộc là vì cái gì chứ? Anh hai à, anh nói xem tôi rốt cuộc là vì cái gì? Thì ra mỗi người trong Yến gia ai nấy cũng có cái tôi quá lớn. Kể từ khi lão gia bị bệnh nặng, các người đều thay đổi hết rồi. Ngay cả tôi cũng quên mất bản tính của chính mình, mất đi lý trí. Tôi đúng là đáng tội mà. Anh hai à, đây không phải là lý do chính. Lý do chính là các người đều không đáng được sống. Súc sinh, Yến gia đối đãi không tệ với anh, sao anh lại làm thế? Ông nội, không sao đâu, chỉ là tức giận quá thôi. Không cần lo, có Diệp đế sư ở đây, chúng ta sẽ không có chuyện gì đâu. Em, sao lại biến thành bộ dạng như thế này? Tử Thanh cũng đã không còn 20 năm nay rồi. Mẹ tôi sao? Tử Thanh, chuyện này có liên quan gì đến em ấy? Cậu nói rõ cho tôi biết, tại sao Tử Thanh lại qua đời? Có liên quan gì đến cậu? Rốt cuộc chuyện quái quỷ gì đã xảy ra? Bởi vì tôi cũng yêu cô ấy. Cái gì? 25 năm trước đáng lẽ chúng tôi đã kết hôn rồi. Nhưng sự xuất hiện của anh cướp cô ấy khỏi tôi. Nhưng anh lại không trân trọng cô ấy. Mẹ, 20 năm trước, kể từ tai nạn đó, ngay cả những hoài niệm cuối cùng cũng mất theo cô ấy. Tử Thanh không còn. Tất cả là do anh. Những chuyện đã qua cứ tưởng đã quên rồi, còn tưởng anh em các người đã sớm hòa giải rồi. Không ngờ rằng anh lại ôm hận trong lòng. Cho dù là vậy, sự nghiệp quốc gia sớm bị cậu bán đứng. Cậu đó lại bám chân bọn người đông doanh đó. Từ xưa đến nay, chống lại người đông doanh chính là điều khắc sâu vào tiềm thức người Long Quốc. Đó là lịch sử mà người Long Quốc chúng ta không thể nào quên. Theo chân người đông doanh, tội không thể tha. Anh nói mấy thứ này Phim được dịch có ích gì chứ? và lồng tiếng tại phim châu Á. Người của Yến gia trước giờ chưa từng coi trọng nỗ lực của tôi, là do các người lấy đi hết tất cả. Em trai à, bà vốn dĩ muốn để gia nghiệp lại cho cậu quản lý. Bây giờ nói giao cho tôi quản lý. Các người vốn không nghĩ như vậy. Minh Quân nói không sai. Ban đầu tôi muốn đem gia nghiệp Yến gia giao cho cậu quản lý, nhưng chưa kịp công bố, tôi lại bệnh đến mức không ngồi dậy nổi. Không ngờ rằng anh lại đi theo chân đám người đông doanh đó. Chú hai, di chúc của ông nội được để trong két sắt, chú xem thì sẽ rõ. Không cần đâu, bây giờ tôi cũng không có con cái gì. Tất cả mọi chuyện cũng do anh hại tôi. Lão già đáng ghét, xuống địa ngục đi. Trước mặt tôi đây, còn dám làm hại người của Long Quốc sao? Không thể nào. Rõ ràng tôi đã uống một liều thuốc gia tăng sức mạnh. Sức mạnh hiện tại của tôi đã phá vỡ mọi giới hạn.
Cho dù là đế sư, cũng không phải đối thủ của tôi. Lũ người đông doanh, tầm nhìn hạn hẹp, cũng dám ngông cuồng trước tôi. Yến Minh Quân, nếu như ông bằng được một nửa Yến Bách Thiên, Yến gia, cũng không đến mức này. Nể tình Nhã Thanh, tôi tha cho ông lần này. Uống nó đi, sẽ bảo toàn được tính mạng của ông. Đa tạ đế sư. Đứng dậy đi. Dựa vào người khác để ngoi lên, cuối cùng cũng chỉ là giấc mơ hão huyền mà thôi. Tôi khuyên ông lấy mình làm gốc, bán nước cầu vinh, tội không thể tha. Người dám làm loạn Long Quốc, không có đường sống. Tên khốn kiếp, hôm nay chính là ngày giỗ của anh. Cuối cùng cũng tới rồi. Đoán thử xem tôi là ai? Giả thần giả quỷ. Anh ta, không phải anh ta đã bị trừng trị rồi sao? Các người, lẽ nào thấy tôi trở lại không vui sao? Anh, sao anh lại không có chuyện gì? Không phải chứ, lão già Gia Cát đó không trừng trị anh sao? Ông ta dám lừa tôi à? Tôi nhớ các người nhiều lắm, vì vậy tôi mới trùng sinh, một lần nữa gặp gỡ các người, tiếp tục mối duyên này. Thanh Long Điện đối xử tàn nhẫn lắm sao? Lão già Gia Cát đó quả thật tàn nhẫn lắm đấy. Tĩnh mạch toàn thân của tôi đều bị ông ta làm tắc nghẽn hết, hơn nữa chân tay và xương cũng bị ông ta làm gãy hết. Tôi còn tưởng cả đời chỉ có thể nằm một chỗ, nhưng ông trời không tuyệt đường sống của con người đã mở ra cho tôi một cơ hội. Giờ tôi không chỉ sống mà còn có thể thoải mái bay nhảy. Hơn nữa, tôi còn tu luyện được nhiều thứ mới. Chờ giải quyết hết các người, tôi sẽ đi dạy dỗ lại lão già Gia Cát đó, trả mối thù này. Anh cũng phải còn mạng mới đi được chứ. Đúng là mạnh miệng mà. Yến đại tiểu thư, đợi tôi xử lý tên khốn này xong, tôi và cô sẽ bàn chuyện hợp nhất với nhau. Thế nào? Hỗn xược, xúc sinh, còn dám nói bậy. Minh Quân, bà Minh Quân, người đẹp, bây giờ tôi sẽ chiếm lấy cơ thể cực âm của cô. Tôi khuyên tốt nhất không nên làm vậy, nếu không tôi sẽ khiến anh chịu đựng nỗi đau thấu tận tâm can. Diệp đế sư, không thì hai chúng ta thương lượng chút. Con chó của Đông Doanh không có tư cách nói điều kiện với tôi. Cơ hội chỉ tới một lần, không có lần hai đâu. Tôi cũng cho anh một cơ hội. Bây giờ cút khỏi Long Quốc, nếu không ngày này năm sau chính là ngày giỗ của anh. Diệp đế sư, anh vẫn cứ ngoan cố như vậy. Mỗi người dân Long Quốc đều biết giữ gìn bản thân mình. Một nước nhỏ làm sao có thể so được với văn hóa ngàn năm của Long Quốc. Đúng là chán sống. Anh không phải là Kim Hào Kiệt. Thế nào, phát hiện ra rồi sao? Rốt cuộc anh là ai? Tôi sử dụng thân thể này của anh ta cũng là phúc phần của anh ta rồi. Tà thuật, đoạt hồn. Sao anh lại biết? Người Đông Doanh các người chỉ có thể làm được mấy thủ đoạn dơ bẩn này thôi. Ai mà không biết, ai mà không hay chứ. Tôi chính là con trai trưởng của gia tộc Tô Cát Ngô, Tô Cát Ngô Thiên Long. Tô Cát Ngô Thiên Long, người đứng đầu Đông Doanh, từng tiêu diệt rắn 8 đầu, nhận được thanh kiếm huyền năng. Rắn con này đúng lúc lắm, tôi đây lâu rồi mới gặp người ngang cơ mình đấy. Tô Cát Ngô Thiên Long, anh chính là người đứng đầu Đông Doanh sao? Được dịch thuyết minh và lồng phải. tiếng tại phim châu Á. Hôm nay tôi sẽ tiêu diệt người đứng đầu Đông Doanh, dùng thân xác của anh bồi đắp phúc mạch của Long Quốc, dùng máu thịt của anh gột rửa sông biển của Long Quốc, dùng mắt của anh lấp đầy núi non của Long Quốc, mang lại cho Long Quốc một mảnh trời thanh bình. Gì đấy đế sư? Đối với tôi, anh chẳng là cái thá gì hết. Ngô Tuyết bảo vệ Nhã Thanh. Vâng, thưa chủ nhân. Có thể đỡ được thanh kiếm huyền năng của tôi, cũng có chút bản lĩnh đấy. Nói nhiều vô ích. Hôm nay anh không thể toàn mạng mà đi đâu. Tôi có tới 9 mạng. Muốn tôi nằm xuống đây nằm mơ đi. Đừng nói anh có 9 mạng. Dù anh có 90 cái mạng, tôi cũng sẽ tiễn anh lên đường. Thứ vô dụng này chẳng có chút tích sự gì. Đối phó người Đông Doanh, cái này gọi là huyết mạch đè xuống, áp chế huyết mạch. Bớt nói xuông đi. Định khiến tôi dối trí sao?
Anh cũng có bản lĩnh chút đi, đánh không lại thì chơi chiêu à? Nếu có bản lĩnh thì tiếp chiêu đi. Đối phó anh, tôi cũng không cần phí nhiều sức vậy. Được lắm. Diệp Thành, chỉ có vậy thôi sao? Mà cũng dám tỏ vẻ với tôi. Phế vật, người đẹp. Nếu không phải cô có cơ thể cực âm, hiếm có khó tìm, nếu không vì các người giúp tên phế vật này, tôi nhìn thôi cũng thấy chán ghét rồi. Cầm miệng. Một tên đông doanh rách nát, còn dám xúc phạm Long Quốc sao? Đồ ăn hại. Tên rác rưởi này lại dám mắng tôi. Bây giờ tôi cho anh một cơ hội để lập công. Kết cục thế nào anh tự hiểu rõ. Tôn thượng yên tâm, tôi sẽ dọn sạch đám rác rưởi này. Em trai, đừng chấp mê bất ngộ nữa. Bây giờ tôi mất hết tất cả, tôi chỉ muốn sống thôi. Làm vậy có gì sai sao? Làm lại từ đầu, chúng ta vẫn có thể sống tốt. Yến gia còn chưa lụi tàn, miễn là cậu quay đầu. Tôi tin Diệp Thành nhất định có thể cứu cậu. Nhìn Diệp đế sư mà các người tôn kính kia, đứng trước tôn thượng cũng không đỡ nổi một đòn. Đi theo cậu ta, Yến gia chúng ta nhất định bị diệt vong. Không bằng chúng ta dựa vào tôn thượng, may ra còn có con đường sống. Yến phát đạt, quay đầu là bờ. Bây giờ hối cải vẫn còn có thể sống. Nếu còn tiếp tục sai lầm thì không ai cứu nổi anh đâu. Gieo gió ắt gặt bão đó. Lão gia, thứ lỗi nhé, tôi phải liều thôi. Cậu dám? Ba, ông nội, không sao, có đế sư bảo vệ chúng ta, bọn họ không làm được gì đâu. Cậu là đồ không bằng cầm thú, làm con chó theo chân người khác, hại cha ruột của mình, tội không thể tha. La lối cái gì chứ? Tôi không tin là không làm gì được các người. Các người đã làm gì tôi? Là đế sư rộng lượng, cho anh con đường lui, để anh biết sai sửa sai. Nếu không thì hối hận muộn màng. Không phải như vậy. Tôn thượng cứu tôi với. Ăn hại, đúng là ăn hại. Đồ vô dụng, tự mình tạo nghiệp, không thể sống được. Người đẹp, đợi tôi và cô chính thức hợp nhất, sẽ cho các người đoàn tụ. Người đông doanh đáng ghét các người, dù tôi có làm ma cũng không tha cho anh. Mạng của cô nằm trong tay tôi, được sống hay không cũng phải do tôi quyết định. Sấm sét ngũ sắc, người phụ nữ của đế sư ta cũng dám động vào. Hôm nay tôi sẽ tiêu diệt thủ lĩnh của đám người đông doanh. Phế vật, dám đến đây xem, tôi sẽ cho anh nếm mùi. Kiếm đế sư, bất luận lúc nào, bất luận nơi đâu, kẻ nào dám xâm phạm Long Quốc đều phải đền tội. Anh Thành, anh không sao chứ? Không sao. Bất luận kẻ nào, nếu như lại dám đến xâm phạm Long Quốc, sẽ không toàn thây, đầu rơi máu đổ.